Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Bố là một người mới nổi. Tôi là con gái của một người mới nổi vào một trường học quý tộc. Tôi tưởng vào trường này sẽ bị bắt nạt và bắt nạt. Nhưng không bao giờ ngờ họ đưa tiền cho tôi. Tôi muốn ăn cay. Mẹ tôi nói là đồ ăn vặt không cho tôi mua. Bạn mua cho tôi đi. Tôi đặc biệt muốn ăn bún ốc. Nhưng tôi tập nhảy. Mẹ tôi rất nghiêm khắc với chế độ ăn uống của tôi. Tôi chưa bao giờ ăn. Tôi kiếm được rất nhiều tiền ở trường. Còn bạn cùng bàn của tôi lại nói với tôi là Diệp Linh, bạn có thể yêu tôi không? Nhà tôi quản rất nghiêm ngặt, không cho tôi yêu sớm. Thế thì hơi quá rồi. Tôi chỉ muốn kiếm tiền của bạn. Còn bạn muốn tôi? Bố tôi đã trúng 5 triệu vì xổ số. Qua đêm, bố tôi là người mới nổi. Để hòa nhập vào xã hội thượng lưu, ông ấy đi khắp nơi. Gửi tôi đến một trường học quý tộc nổi tiếng trong thành phố. Trường Trung học Dạ Linh, mặc dù là một trường học quý tộc, nhưng lại ở một nơi hẻo lánh, thật sự có thể nói là nơi chim không nghỉ. Mặc dù vậy, vẫn còn rất nhiều phụ huynh bị vỡ đầu, cũng phải đưa đứa trẻ vào. Những học sinh có thể vào được trường này, không phải học tập đặc biệt tốt, chỉ là tiền trong nhà nhiều cũng không tiêu hết. Nói đi, có thể vào trường Trung học Dạ Linh, ít nhất một chân của bạn đã bước vào cổng trường Đại học 985, nhưng thật không may, tôi sẽ là ngôi trường này. Học đầu tiên cũng không tốt, người trong nhà cũng không có nhiều tiền. Trước khi đi học, tôi đã thu thập rất nhiều thư về trường học trên mạng. Thông tin không phải là bắt nạt hay đánh nhau, tin tức tiêu cực rất nhiều. Tôi hơi lo lắng. Đến đó tôi có bị bắt nạt không? Trường có 2 khu học xá, có một bức tường ở giữa, tách biệt những người có tiền và những người học tốt, không can thiệp lẫn nhau. Nói cách khác, tôi muốn tìm một người đồng đội trong tình huống tương tự Không như tìm tôi. thấy. Tôi có thể không đi không? Bố thở dài. Mặc dù bây giờ nhà chúng tôi vừa có chút tiền, nhưng không thể so sánh với những người thực sự giàu có. Vòng tròn thượng lưu đó, chúng ta không thể chen vào được. Con không cần phải làm gì sau khi đi học. Chỉ cần kết bạn với những đứa trẻ giàu có đó. Để phần còn lại cho bố. Đừng có quá nhiều áp lực. Cứ coi như là đi học chơi đi. Dù sao cũng tốn rất nhiều tiền rồi. Không đi nữa thì không phải là lỗ lớn đâu. Ngay khai giảng, trong lớp học, tôi lấy hết can đảm để giới thiệu bản thân. Giáo viên sắp xếp cho tôi ngồi cùng bàn với lớp trưởng, nhưng là hàng cuối cùng của lớp. Tôi tưởng sẽ bị gạt ra ngoài. Không ngờ vừa tan học, cô gái ở bàn trước để nói chuyện với tôi. Tên tôi là Lý Tử, nhà bạn sống ở trung tâm thành phố phải không? Trái tim tôi thắt chặt, yên lặng gật đầu. Tôi đoán bước tiếp theo, chắc chắn cô ấy sẽ cười vì nhà chúng tôi không có biệt thự. Nhưng điều tôi không ngờ là Lý Tử đột nhiên cầu xin nói, bạn thân mến, ngày mai khi đi học, bạn có thể giúp tôi mang theo một gói mì cay không? Tôi rất muốn ăn, nhưng mẹ tôi nói đó là đồ ăn vặt không cho tôi ăn. Mỗi ngày đều là tài xế đến tiễn tôi cũng không có cơ hội xuống xe lén đi mua. Tôi bị cuốn hút bởi sự phát triển kỳ diệu của cốt truyện này. Mất cảnh giác, hỏi một lúc mới nói có với cô ta. Lý Tử bảo tôi do dự, tưởng là tôi không muốn mua cho cô ta. Tôi lấy điện thoại ra và nói, yên tâm đi, sẽ không để bạn bận rộn đâu. Mỗi lần bạn mua giúp tôi chuyển cho bạn 10.000 phí chạy việc vặt thì sao? Hoạt động này là sự thật, tôi sẽ không thể sửa được nữa. Con cái nhà giàu đều như vậy sao? Ngày hôm sau đi học, tôi đã mang rất nhiều loại cày khác nhau cho Lý Tử. Ai mà biết ngay sau khi tan học, tôi đã bị bao vây bởi mọi người. Một đám người ồn ào nói, ngày mai giúp tôi mang đậu phụ hôi thối. Tôi rất muốn ăn. Tôi muốn ăn bún ốc. Bạn giúp tôi mang, tôi chưa bao giờ ăn vì khiêu vũ từ khi còn nhỏ. Đây là những tiểu thư thiếu gia nào? Đây rõ ràng là chủ nhân vàng của tôi. Tiền này kiếm được quá dễ dàng. Tôi nhớ từng nhu cầu của họ. Lúc này một giọng nói vang lên từ bên cạnh. Mọi người rất nhiệt tình với bạn học mới này. Người nói chuyện là bạn cùng bàn của tôi, Tống Hà. Hắn có một khuôn mặt trẻ con vô hại. Khuôn mặt luôn tươi cười. Nhưng từ hôm qua sau khi vào lớp, tôi không nghĩ anh ấy trông như thế này. Có lẽ vì anh ấy là lớp trưởng, rất có uy tín trong lớp. Đôi khi giáo viên đều nói không được những thiếu gia tiểu thư này, nhưng Tống Hà mở miệng, những người khác sẽ im lặng. Giống như đám đông ồn ào bây giờ đột nhiên im lặng. Giải ra ngay lập tức, Tống Hà cũng yên ổn ngồi lại chỗ ngồi. Lúc này Lý Tử lặng lẽ kéo tôi vào một nhóm. Nhưng tôi phát hiện Tống Hà không có trong nhóm này. Tôi nói chuyện riêng với Lý Tử, tại sao các bạn đều sợ lớp trưởng như vậy? Người này có chút kỳ lạ, không phải như bề ngoài, dù sao cũng không dễ hòa hợp lắm. Đây cũng là sự đồng thuận của mọi người, tránh xa anh ta ra. Ưu điểm lớn nhất của tôi là nghe lời khuyên, trả lời ngay lập tức. Tôi đang trả lời tin nhắn đây, hỏi điểm của bạn thế nào?
Tôi có chút chột dạ trả lời. Chỉ bình thường thôi. Cụ thể bao nhiêu điểm? Thấy tôi do dự, Tống Hà tiếp tục nói. Cô giáo bảo tôi giúp bạn học. Tôi cần biết điểm số của bạn. Giúp tôi học? Không phải khu học xá này của chúng ta không quan tâm đến thành tích sao? Tôi có chút ngạc nhiên nói. Bất kể điểm số, nhưng cũng không thể quá xấu xí. Ít nhất cũng phải qua được. Tôi đặc biệt tò mò. Bạn học Diệp Linh rốt cuộc bao nhiêu điểm để giáo viên đề nghị giúp bạn học? Bạn đều hơn 200 điểm đi. Tôi mơ hồ nói. 200? Tống Hà lần này lộ ra vẻ mặt ác độc. Bạn học Diệp Linh 2 năm đầu trung học hẳn là rất vui. Tống Hà có gì lạ, tôi vẫn chưa cảm thấy nó. Nhưng anh ta là một con rắn, tôi đã học được rồi. Mặc dù bề ngoài lịch sự, nhưng trong mắt vẫn lộ ra vẻ cười nhạo tôi. Để không cho hắn coi thường, trong vài ngày tới, tôi không ngủ trong lớp nữa, tận dụng mọi thời gian để học. May mắn thay, lần sau khi kỳ thi kết thúc, học sinh trung học Diệp Lâm đều là không giàu. Bố tôi để không cho tôi. Người khác xem thường, còn đặc biệt tìm cho tôi một tài xế. Không may là hôm nay tài xế có việc, không có cách nào để đón tôi. Trước khi tôi đi bộ về nhà, cách trạm xe buýt nửa tiếng, không có gì với tôi. Đi qua một con hẻm, đột nhiên tôi nghe thấy tiếng đánh nhau. Đây là con đường duy nhất đến trạm xe buýt. Tôi chỉ có thể lén lút trốn, đợi hắn đánh xong tôi mới dám đi qua con hẻm này. Tôi thấy người bên trong đang bao vây một người đàn ông mặc đồ đen. Mặc dù người đàn ông mặc đồ đen một người chống lại nhiều người, nhưng không có gió rơi. Tôi lo lắng nhìn thời gian trên điện thoại. Vùng ngoại ông rất xa xôi, nếu họ không gọi xong lúc 6:30, tôi không thể đi chuyến xe buýt cuối cùng. Dường như nghe thấy tiếng lòng tôi, người đàn ông mặc đồ đen nhanh chóng hạ gục người cuối cùng, nói một câu một đám rác rưởi. Đám người đó không cam lòng chạy trốn. Người đàn ông mặc đồ đen tháo khẩu trang ra, nhìn tôi khi tôi bước ra khỏi con hẻm. Tôi ngạc nhiên. Người đàn ông mặc đồ đen này không phải chính là bạn cùng bàn của tôi sao? Thật là trùng hợp. Tống Hà, bạn đang tập võ ở đây. Tống Hà lạnh lùng nhìn tôi không nói lời nào. Tôi xem tư thế này không phải là muốn giết tôi diệt khẩu đi. Vội vàng lấy ra một cái băng dán từ trong túi vào tay hắn. Hẹn gặp tôi vào ngày mai, xe buýt sẽ muộn. Tống Hà lạnh lùng nhìn bóng dáng tôi rời đi. Nhìn tối. Ngày hôm sau đi học, Tống Hà đến lớp đúng giờ. Tôi nhìn vết sẹo trên cằm anh ta, luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Lớp trưởng đến rồi. Tôi đã nói xin chào. Tống Hà thần sắc ôn hòa nói sao vậy? Điều này hoàn toàn khác với tối qua. Tôi chỉ vào cằm anh ta và nói cằm của bạn. Tống Hà sờ vết thương, nhìn bình tĩnh. Đêm qua không cẩn thận bị ngã. Ý anh ta là sao? Không muốn thừa nhận chuyện đánh nhau hôm qua. Tôi cũng không tọc mạch. Nếu người ta không muốn nói, vậy thì tôi sẽ không hỏi. Tôi cười nói không sao. Chỉ hỏi thôi. Buổi chiều tiết 2, giáo viên không đến để chúng tôi tự học. Tống Hà vốn vẫn ổn, rồi đột nhiên ngã xuống bàn, thân thể hơi run. Tôi cẩn thận hỏi lớp trưởng. Có chuyện gì vậy? Không sao chứ? Đầu Tống Hà đầy mồ hôi lạnh, hơi thở yếu ớt nói không sao. Chỉ là đau đầu, tôi sẽ đến bệnh xá. Sắp đến giờ tan học rồi. Tống Hà đã trở lại, sau đó mọi thứ có vẻ bình thường. Một ngày trong lớp, hắn lấy ra một cái băng dán từ trong cặp sách. Nhìn vào miếng dán hỗ trợ quen thuộc này, tôi thốt lên. Sao bạn không dùng miếng dán hỗ trợ này tôi đưa cho bạn? Tống Hà sửng sốt, nhặt miếng dán hỗ trợ có chút bối rối. Bạn đã cho tôi miếng dán này. Tôi có chút hối hận vì đã nói nhanh, hắn không muốn lộ chuyện đánh nhau đêm đó. Tôi nhanh chóng đổi giọng nói cũng được. Tống Hà nhìn tôi im lặng một lúc. Hắn đột nhiên có ý nghĩa không hiểu nở nụ cười bạn học Diệp Linh. Bạn như vậy thật thú vị. Một câu nói bình thường của tôi, mở ra mối quan hệ mới giữa tôi và Tống Hà. Tống Hà càng ngày càng tốt với tôi. Lý Tử kéo tôi lén nói. Tống Hà không phải là thích bạn rồi chứ? Tôi nhanh chóng phủ nhận làm sao có thể. Tôi đã bảo bạn giữ khoảng cách với anh ta. Lý Tử nhìn xung quanh, hạ thấp giọng nói. Bạn biết vì sao mọi người sợ hắn không? Trước đây bạn cùng bàn của anh ta làm anh ta không vui rồi. Kết quả lúc này có người gọi là Lý Tử. Giáo viên tìm bạn, không nói xong thì bỏ đi. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Tôi nghĩ đến ánh mắt của Tống Hà hôm đó. Không thể không suy nghĩ. Bạn cùng bàn cũ của anh ấy sẽ không bị ngất đâu. Nhìn lên đúng lúc ánh mắt của Tống Hà. Anh ấy cười với tôi. Tôi lập tức bối rối nhìn đi chỗ khác. May mà lòng người của tôi rất lớn. Ý tưởng không thực tế này
Rất nhanh bị tôi quên mất. Lúc này Tống Hà đột nhiên nói với tôi nghe nói bạn học Diệp Linh rất hữu ích, thường xuyên giúp bạn học trong lớp thỏa mãn nguyện vọng. Tôi cũng muốn tôi mang đồ ăn vặt cho Tống Hà. Vì vậy nhiệt tình nói đúng. Bạn muốn gì thì nói cho tôi biết, tôi sẽ mua cho bạn. Tống Hà nhìn tôi. Vậy bạn có thể yêu tôi không? Nhà tôi quản rất nghiêm ngặt, không cho tôi yêu sớm. Hơi quá đáng rồi. Tôi chỉ muốn kiếm tiền của bạn. Vậy mà bạn muốn tôi. Tôi cười. Lớp trưởng có thể nói đùa đấy. Nghe tôi này. Tống Hà lộ vẻ buồn bã. Trong mắt bạn học Diệp Linh, tôi là người bình thường như vậy sao? Tôi tiếp tục nói với Tống Hà xin lỗi. Hiện tại tôi chưa có ý tưởng yêu đương. Vậy bạn đã sẵn sàng để học chưa? Tôi trả lời rằng đây không phải việc của bạn nữa. Kể từ khi Tống Hà tỏ tình với tôi thấy anh ta ở đâu cũng không đúng. Mặc dù anh ấy nói thích tôi, nhưng tôi đã ở trong mắt anh ấy, không nhìn thấy bất kỳ biểu cảm yêu thích nào. Mặc dù không biết tại sao anh ấy lại thú nhận với tôi, nhưng tôi vẫn giữ khoảng cách với anh ta. Tống Hà dường như không để ý, theo đuổi tôi dữ dội hơn. Lý Tử cũng nhìn thấy sự bất thường. Sau giờ học, cô ta kéo tôi ra hành lang, vui mừng tin đồn nhảy múa. Chuyện gì đang xảy ra với Tống Hà? Bạn và Tống Hà có nói chuyện không? Đôi mắt hắn lộ ra vẻ tò mò. Tôi không trả lời cô ta, chỉ là hỏi câu mà cô ta chưa nói hết. Bạn cùng bàn của Tống Hà mà bạn nói trước đó. Chuyện gì vậy? Lý Tử đột nhiên cười ra. Âm thanh. Vòng cung phản xạ của bạn cũng quá dài phải không? Cũng không có gì, chỉ là gia đình bạn cùng bàn của anh ta phá sản chỉ sau một đêm. Bị đuổi học. Kể từ đó, mọi người đều sợ anh ta. Rốt cuộc, tập đoàn Tống Hà đang ở đây. Nhưng sự tồn tại của một bàn tay che bầu trời, tôi đã vứt xác hắn. Cảnh tượng hoang dã đều tưởng tượng ra rồi. Yên tâm đi, chắc là bạn không sao. Hơn nữa, cho dù bạn không cẩn thận đắc tội với Tống Hà cũng đừng sợ. Bạn còn có tôi. Có phải tôi hơi cảm động không? Yên tâm, tôi sẽ giúp bạn thu xác. Cố gắng hết sức. Lý Tử nói đùa. Gần đây bố tôi đi làm ăn, đưa tài xế đi luôn. Mấy ngày nay tôi đều đi xe buýt về nhà. Hôm nay cũng không ngoại lệ, nhưng thật không may, tôi bị bao vây bởi một nhóm người. Chỉ có tôi, chính là nhóm người lần trước đánh nhau với Tống Hà. Người dẫn đầu chặn lại và hỏi tôi, Tống Hà thích bạn. Nếu không thì sao, thích bạn không? Bạn nếu dám cãi lại bổn công tử. Hắn nổi giận. Tôi chỉ nói thật thôi. Tốt. Ngay khi họ chuẩn bị tấn công, một người áo đen xuất hiện, là Tống Hà. Đám hỗn hợp này căn bản không phải là đối thủ của hắn. Tống Hà đã đánh bại họ. Đi trên đường, tôi phát hiện thân thể của Tống Hà đang run rẩy. Bạn ổn chứ? Tôi lo lắng hỏi. Tống Hà do dự một lát nói vừa rồi không chú ý. Bị bọn họ chém một đao. Tôi nhìn anh ta và nói, tôi sẽ đưa bạn đến bệnh viện. Không, nhà tôi có bác sĩ gia đình. Được rồi, có tiền là cố ý. Sau khi về đến nhà, sau khi tôi tắm xong, nhắn tin cho anh ấy, vết thương của bạn ổn chứ? Sau một thời gian dài, Tống Hà đều không trả lời. Tôi tưởng anh ấy ngủ rồi, thế là tôi cũng nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Đầu kia Tống Hà nhìn tin nhắn trong điện thoại di động, cười rất lạnh. Hắn nhìn mình trong gương, nhẹ nhàng nói dùng thân thể của tôi để lấy sự đồng cảm của hắn. Bạn rất tốt, nhưng ở lại lâu như vậy, bạn cũng nên biến mất đi. Một hôm, Tống Hà đến trường rất sớm. Tôi vừa vào lớp, tôi nhìn thấy bàn tay phải của anh ấy được bọc thành bánh bao. Tôi hơi lo lắng chuyện gì đang xảy ra vậy. Đêm qua không tệ như vậy đâu. Tống Hà vô tội nói, tối qua tắm không cẩn thận vết thương bị nhiễm trùng. Bác sĩ nói gần đây cần phải tịnh dưỡng. Hắn trông cô đơn, nhưng bị thương là tay phải. Gần đây cuộc sống có thể có chút bất tiện. Tôi lập tức nói không sao. Bạn còn có tôi, nếu bạn có việc gì cần làm thì cứ nói đi. Làm sao tôi không ngại làm phiền bạn học Diệp Linh. Lịch sự đẩy ra. Có gì rắc rối vậy? Chúng ta ngồi cùng bàn mà. Ngoài ra, bạn bị thương vì tôi nên giúp bạn. Cá mắc câu rồi. Tống Hà cười. Vậy thì cảm ơn bạn học Diệp Linh. Tôi là một người cam kết. Hứa với chuyện của người khác thì sẽ luôn nghĩ đến và cố gắng làm tốt nhất có thể. Cả buổi sáng nay tôi còn không ngủ nữa, luôn chú ý đến động thái của Tống Hà. Hắn ho tôi đưa nước hắn đọc sách tôi lật trang. Anh ấy cần ghi chú, tôi cầm bút lên và viết nó. Chủ đề chính là một dịch vụ chu đáo. Buổi chiều tôi hơi buồn ngủ, nằm trên bàn, giả vờ nheo mắt, nhỏ nhen, mặc áo khoác. Tống Hà muốn đứng dậy, tôi lập tức nói bạn làm gì vậy? Tôi sẽ giúp bạn. Tống Hà im lặng một lát, khó khăn phun ra hai chữ đi vệ sinh nha. Cái này không giúp được. Tôi ho một tiếng để che giấu sự xấu hổ,
vậy bạn đi đi. Vết thương của Tống Hà đã lành sau vài ngày. Tiếp theo là bài kiểm tra hàng tháng. Tống Hà cầm cây bút trung tính màu đen trên tay như vậy đi. Hãy đặt cược nào. Nếu bài kiểm tra hàng tháng này bạn có thể vào lớp dưới 30, tôi sẽ không theo đuổi bạn nữa. Nếu không được, bạn sẽ là bạn gái của tôi. Không biết tại sao. Khi nghe Tống Hà nói không theo đuổi tôi, trong lòng tôi có chút mất mát. Tôi vỗ đầu, bỏ qua cảm giác của khoảnh khắc đó. Vậy thì bạn coi thường tôi quá rồi. Dù sao cũng học lâu như vậy, làm sao tôi có thể không vào được 30. Mặc dù vậy, nhưng trong lòng tôi vẫn có chút không chắc chắn. Tôi coi chết như trở về phòng thi. Sau khi thi xong tôi lập tức thối rữa. Cảm giác cả người đều không tốt. Chắc chắn rồi, tôi và việc học cả đời đều không thể hòa giải được. Tôi đã trả lời đúng, tiến bộ hơn trước rất nhiều, chắc vẫn còn hy vọng. Bảng điểm sẽ sớm được gửi đi. Khoảnh khắc nhìn thấy thứ hạng, ngôi sao treo của tôi xuống đáy biển, không thể bay nữa. Lớp 200 người, tôi nằm trong top 18. Tại sao thành tích học tập của các bạn đều tốt như vậy? Tôi không thể tin được. Nói thế hệ thứ hai giàu có đều không học không biết gì đâu. Lily tranh lắc phiếu điểm hơn 500 điểm của mình. Xin đừng có khuôn mẫu với chúng tôi, được không? Chúng ta cũng là người thừa kế. Thật sự không biết gì cả, làm sao có thể thừa kế công việc kinh doanh của gia đình. Ngoại trừ những người bị gia tộc hoàn toàn bỏ rơi, người tự bỏ rơi, hầu hết các thành tích của chúng tôi vẫn còn nói về quá khứ. Những người phía sau bạn hoặc là không học gì cả, hoặc là bỏ lỡ kỳ thi. Tôi rất buồn. Tự kỷ. Tống Hà nói, bạn không phải để hẹn hò với tôi, cố tình thi kém như vậy đi. Thật là một bài kiểm tra đếm ngược. Lý Tư ở bên cạnh nhàn nhã bổ dao, áp suất thấp kéo dài đến khi tan học. Trước khi Tống Hà đi, đột nhiên cúi xuống bên tai tôi thì thầm, hãy nhớ thỏa thuận của chúng ta. Bạn gái gần như quên mất còn có vụ cá cược. Về sự thay đổi trong mối quan hệ của chúng tôi luôn có cảm giác không thực tế. Nhưng Tống Hà rõ ràng thích ứng rất tự nhiên. Để kỷ niệm ngày đầu tiên chúng ta yêu nhau, Tống Hàn hiệu ứng. Tôi đã nấu bữa sáng đầu tiên trong đời. Anh ấy đưa cho tôi một hộp bento màu xanh nhạt. Tôi hơi do dự. Lần đầu tiên bạn làm chắc chắn có thể ăn được. Ăn đi, tôi tự làm đấy. Tống Hà chỉ tay, lưng bàn tay hướng về phía tôi. Xin lỗi, khi dây đeo vai của tôi bị dính dầu khắp tay. Tôi nhìn tay anh ấy. Bàn tay trắng và mảnh mai, lúc này lẻ tẻ có mấy vết đỏ, có vẻ đặc biệt đột ngột. Tôi mềm lòng không thể giải thích được, vậy thì tôi sẽ nếm thử. Một chiếc sandwich đơn giản, trông rất ngon. Làm thế nào để nói sự thật? Lúc đầu anh ta nói là anh ta làm. Dù sao cũng là đại thiếu gia ngón trỏ không dính nước, làm sao có thể đột nhiên dính vào mùi pháo hoa, nhưng giờ tôi tin rồi. Nếm thử đi, tôi gật đầu. Mắt hắn sáng lên, nở nụ cười. Ngon lắm. Tôi kéo dài âm thanh. Tống Hà. Tôi mặt không biểu cảm nhổ vỏ trứng ra. Tại sao bạn vẫn muốn bổ sung canxi cho tôi? Tống Hà lúng túng sờ sờ đầu múi. Quan trọng là tâm ý. Cho nên tâm ý của bạn tự nếm thử chưa? Tống Hà cười rất dịu dàng. Tâm ý đương nhiên là để lại cho bạn gái. Những người không hiểu Tống Hà có thể cảm thấy hắn là quý công tử cố ý, vàng quý và thanh lịch. Nhưng sau khi hiểu, sẽ tìm thấy hắn là một tên trẻ con. Sau khi yêu Tống Hà, tôi hơi mong được đi học. Bởi vì như vậy là có thể nhìn thấy hắn. Tôi không thiếu nhanh chóng vào lớp học. Tôi có chút tò mò. Chờ hắn đến, tôi lặng lẽ đến gần anh ta hỏi Tống Hà vì sao bạn đến muộn. Thân thể Tống Hà run lên một chút. Không có gì đâu. Tối qua ngủ không ngon, vẻ mặt hắn rất lạnh. Bình thường khóe miệng hướng lên lúc này căng cứng. Đã lâu rồi tôi không bị anh ta đối xử lạnh lùng như vậy. Hôm nay hắn, cùng một thời gian trước tôi gặp anh ta sau giờ học, có những điểm tương đồng. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng lại không nói được chỗ nào không đúng. Tan học xong tôi chủ động đi nắm tay anh ta. Có chuyện gì vậy? Có gì không thoải mái không? Tống Hà lông mi dài run rẩy. Có miếng dán không? Vài giây sau, hắn đột nhiên hỏi tôi sửng sốt một chút nhíu mày. Bạn sẽ không bị thương nữa chứ? Không phải, Tống Hà giải thích. Cho tôi xem lòng bàn tay của anh ấy. Là vết thương trước đó, không biết tại sao nó bị nứt. Quả thật là trái tim nứt ra, vẫn chảy máu. Rõ ràng là sắp lành rồi. Sao lại nghiêm trọng vậy? Nếu bị thương thì phải đến phòng y tế. Tại sao bạn không biết yêu bản thân mình? Tôi kéo hắn ra ngoài. Đến phòng y tế, cửa mở nhưng giáo viên không có ở đây. Tôi lấy thuốc giá trị vết thương cho anh ta. Các bạn, ý tôi là chúng ta đã đến đâu rồi? Tống Hà hỏi tôi, giọng điệu. Tôi hơi bối rối khi được hỏi. Chúng ta vừa hẹn hò, có thể phát triển đến bước nào? Không, chỉ cần nắm tay hay gì đó. Vậy chúng ta hôn đi. Tống Hà đột nhiên mở miệng. Hắn ngồi trên giường, lúc này đang nhìn lên tôi. Mặt trời chiếu qua cửa sổ vào mặt anh ta, thể hiện sự yếu đuối của anh ấy. Mặt tôi đỏ lên, bởi vì ngượng ngùng bỏ qua vẻ mặt khác thường của hắn lúc này. Bạn đang nói gì thế? Hôn được không? Tống Hà lặp lại lần nữa. Loại chuyện này làm sao có người hỏi ra được? Tôi hơi xấu hổ.
Tống Hà cười khẽ, nhẹ nhàng kéo tôi một chút, tôi rơi vào vòng tay anh ấy. Sau đó, nhẹ như lông vũ, môi ẩm và phù hợp với tôi. Sâu dần dần. Buổi tối tan học, Tống Hà hỏi tôi có thời gian không? Tôi gật đầu, mắt mày cong. Muốn hẹn hò với tôi sao? Có nơi nào bạn muốn đi không? Cặp đôi mua sắm không gì khác ngoài trung tâm mua sắm, rạp chiếu phim, tôi kéo tiệc giao hàng đến trung tâm mua sắm ở trung tâm thành phố. Nhìn vào cửa hàng được trang trí đẹp mắt, tôi chợt nhớ ra một chuyện buồn cười. Tôi sẽ nói với bạn, hồi nhỏ nhà tôi nghèo, tôi có rất nhiều váy và búp bê đẹp mà tôi muốn. Nhưng không mua được, chỉ có thể đứng bên ngoài cửa sổ nhìn. Bố tôi nói, hãy tưởng tượng trung tâm mua sắm này là nhà của chúng tôi. Nhưng thứ này bán đi có thể kiếm được rất nhiều tiền. Bạn muốn váy nhỏ hay là muốn tiền? Tôi lập tức trả lời, tiền. Bố tôi lợi dụng tôi không chú ý, quay đầu lén lau nước mắt. Hắn tưởng tôi không nhìn thấy, nhưng tôi biết tất cả. Tống Hà có chút lo lắng, trầm ngâm một lát, nói đi, thực ra trung tâm mua sắm này là nhà của chúng tôi. Ý bạn là sao? Có nghĩa là... Tôi bật ra một tiếng kêu chói tai. Sau sự phấn khích, chúng tôi định đi ăn lẩu. Đi ngang qua một cửa hàng 4AC, có một chiếc xe màu đỏ đặc biệt đẹp. Tôi không nhịn được nhìn mấy cái. Tống Hà nhận thấy, hỏi thích thì mua. Nói xong hắn liền muốn đi về phía cửa hàng. Tôi vội vàng giữ anh ta lại. Tôi chỉ xem thôi, không nhất thiết phải mua. Tống Hà không rõ nên xem không phải là thích sao. Thích sao không mua. Tôi thở dài, nghiêm túc nói bạn học. Chúng ta phải nói chuyện. Khái niệm tiêu dùng của chúng ta không giống nhau. Không phải ai cũng giàu như bạn. Bạn làm tôi rất nhiều áp lực. Tống Hà gật đầu, thể hiện sự hiểu biết. Hắn rút ra một cái thẻ ngân hàng, đây là thẻ lương của tôi, không liên quan gì đến tập đoàn Tống. Bên trong là học bổng của tôi những năm qua, tiền may mắn và linh tinh. Từ nay bạn sẽ giữ nó cho tôi. Tôi do dự. Bạn gái quản tiền là chuyện tự nhiên, bên trong là hàng chục triệu. Bạn có thể tiêu, đừng có quá nhiều áp lực. Bạn không có tiền, tôi có tiền. Bạn tiêu là được rồi. Không, tôi vẫn có thể kiếm được. Bạn học Diệu Linh, hy vọng bạn tiêu tiền nhanh như thế nào. Có thể bắt kịp tốc độ kiếm tiền của tôi. Tôi cười tê tét, một số trôi dạt, không biết tại sao. Thành thật mà nói, tôi không dám mơ khi sự khác biệt lớn như vậy. Tống Hà trịnh trọng hôn lên trán tôi. Hãy nhớ đến tôi. Mặc dù Tống Hà nói để tôi tiêu tùy tiện, nhưng tôi vẫn có cảm giác mơ mộng. Ngày hôm sau tôi lấy thẻ ngân hàng ra, cẩn thận đến Tống Hà. Bạn có chắc là tôi có thể tiêu thoải mái không? Ánh mắt Tống Hà rơi vào thẻ ngân hàng. Nụ cười trên mặt hắn trở nên cứng ngắc, trong giọng nói có chút khó tin. Ý bạn là tôi đã đưa thẻ ngân hàng cho bạn? Sao vậy? Trang giao hàng hôm nay lại có chút khác biệt. Cảm giác bất hòa trong tôi ngày càng mạnh mẽ hơn. Tình yêu này thì sao? Tống Hà thấp giọng nói. Tôi không nghe rõ bạn nói gì. Không có gì, Tống Hà xoa đầu tôi. Ý tôi là, bạn muốn chi tiêu bao nhiêu? Hắn có chút bất đắc dĩ. Ai có thể nghĩ đến khi tỉnh dậy nhà bị trộm, chỉ thiếu quần lót không gửi đi thôi. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Vì vậy, giả vờ vô tình kiểm tra. Đúng rồi, bạn nói hôm nay tan học sẽ cùng tôi ăn đậu phụ hôi thối, nhớ không? Tống Hà sửng sốt, nhanh chóng trở lại tự nhiên. Tất nhiên rồi, tin tôi nặng nề. Bạn nói dối tôi nhìn người trước mặt. Hôm qua chúng ta rõ ràng không có thỏa thuận. Bạn là ai? Im lặng một lát, Tống Hà đột nhiên cười. Tôi đã tự hỏi khi nào bạn sẽ phát hiện ra. Sau giờ học tôi sẽ đưa bạn đi đâu đó. Tống Hà đưa tôi đến nhà anh ấy. Không phải phòng ngủ của hắn, mà là tầng hầm. Bên trong ẩm ướt và tối tăm, bụi bặm. Như thể nhiều năm không bị ai đặt chân. Vẫy bụi trong không khí. Cho tôi vào. Nhớ chiếc nhẫn này không? Tôi nhận ra. Đó là chiếc nhẫn bạc mà Tống Hà thường chơi cùng. Tôi đã bị nhốt trong căn phòng này từ khi tôi còn nhỏ. Mẹ kế của tôi dùng kim bạc trong chiếc nhẫn này đâm đầu ngón tay tôi, từ móng tay đến giữa thịt. Đâm vào không để lại dấu vết, lại có thể mang đến đau đớn thấu xương. Nhưng tôi không thể khóc, bởi vì tôi càng khóc, cô ấy càng phấn khích. Sau khi tra tấn, hắn sẽ bỏ tôi lại đây. Đôi khi bố đi công tác không về, hắn cũng quên mất, tôi sẽ bị nhốt mãi. Lần dài nhất là 3 ngày mồng 3 đêm, không có nước và thức ăn, chỉ có bóng tối vô tận. Sau đó tôi phát triển nhân cách thứ hai. Tôi lặng lẽ nghe bài thuyết trình của Tống Hà. Tôi biết tất cả những lời an ủi lúc này. Tất cả đều nhợt nhạt và yếu ớt. Chờ hắn nói xong, tôi mở miệng để đổi lấy. Tôi sẽ kể cho bạn nghe về thời thơ ấu của tôi. Hồi nhỏ nhà chúng tôi rất nghèo, bởi vì bà ngoại bị bệnh, nợ rất nhiều. Bố mẹ phải đi làm xa. Tôi sống với ông bà. Ông già không thể nhìn thấy tôi. Đã quen với những đứa trẻ trong làng. Tính tình đặc biệt hoang dã. Chẳng mấy chốc tôi đã phải trả một cái giá khủng khiếp. Tôi bị bọn buôn người bắt cóc. Ở đó mỗi ngày tôi không ăn no mặc không ấm, còn bị tùy ý đánh mắng nữa. Sau đó tôi đã nắm bắt được một cơ hội, chạy trốn với một cậu bé. Chúng tôi chạy đi, chạy, bị xe tông. Rồi tôi hôn mê, bị sốt cao. Và đoán xem, tôi bị sốt thành kẻ ngốc. Tống Hà buồn bã cười thành tiếng. Thật đấy. Tôi không nói chuyện sau khi hết sốt, không phản ứng với thế giới bên ngoài. Lúc đó bác sĩ nói tôi không được cứu, chỉ có thể nuôi. Bố tôi không bỏ cuộc, đưa tôi đến rất nhiều bệnh viện.
sau đó từ từ chữa khỏi, ngoại trừ đôi khi phản ứng chậm hơn người khác, đầu óc không sáng lắm. Còn lại giống như người bình thường. Vì bệnh của tôi, nhà càng nghèo, mỗi ngày đều bị người ta giục trả nợ. Tôi cảm thấy tội lỗi, nhưng bố tôi nói với tôi rằng vận may phụ thuộc vào nhau. Khối lượng, nhà chúng ta nhất định sẽ có vận may đến. Kết quả là năm nay, bố tôi trúng 5 triệu. Sau khi trả hết nợ rồi lại đầu tư với bạn bè. Tôi trở thành con gái của một người mới nổi, hoàn thành lý tưởng cuối cùng của tôi. Tôi nói đến đây cố ý dừng lại. Tống Hà của Nhiên đã cắn câu, cái gì cả đời cũng không cần lo lắng gì, bình an ổn định. Thật là một lý tưởng tuyệt vời. Tống Hà cười tủm tỉm khen ngợi tôi. Nói thật với bạn, bạn có đang cười tôi không? Vậy thì bạn đổ oan tôi rồi. Tống Hà ôm tôi trong vòng tay, tôi chỉ nghĩ bạn muốn ăn và chết. Tiền đề là phải có tiền, tôi có rất nhiều tiền. Nhìn như vậy, chúng ta là một cặp đôi hoàn hảo. Má tôi hơi nóng. Đó không phải là điều tôi muốn nói. Điều tôi muốn nói là trước đây tôi cũng rất khổ sở. Có người cũng khổ như bạn có thấy tốt hơn không? Giọng của Tống Hà mỉm cười. Sao bạn biết tôi không bị bán? Này, tôi có chút bất ngờ. 20 năm nào đó vụ buôn bán trẻ em ở thành phố Tấn Thành, tôi cảm thấy gì đó. Vì vậy, bạn sẽ không phải là lâu rồi không gặp tiểu than cầu. Là cái quái gì vậy? Xem xét khi bạn còn nhỏ màu đen và sáng bóng. Biệt danh tôi đặt cho bạn. Tống Hà tốt nghiệp trung học. Không có gì ngạc nhiên khi tôi không vào được một trường đại học nghiêm túc. Tôi vô cùng tội lỗi, chủ động tìm chủ nhiệm lớp. Giáo viên xin lỗi vì đã làm bạn thất vọng. Bạn để Tống Hà dạy kèm tôi lâu như vậy, tôi thì vẫn rất tệ. Chủ nhiệm lớp sửng sốt một chút. Không phải bạn nghĩ điểm học văn hóa của tôi quá kém sao? Cho nên để Tống Hà giúp tôi học bù sao? Chủ nhiệm lớp cười lắc đầu. Có phải bạn hiểu lầm gì không? Chúng tôi không phải là trường bên cạnh, không có yêu cầu về điểm số của học sinh. Về việc tôi không vào được đại học, bố tôi đã sẵn sàng. Những năm tôi bị sốt, ông ấy cứ cầu nguyện tôi hồi phục sức khỏe. Sau khi tôi khỏe lại, tôi cũng sẽ được nuông chiều nhiều hơn. Không bao giờ hỏi tôi quá nhiều, chỉ hy vọng tôi có thể bình an, tăng trưởng khỏe mạnh và hạnh phúc. Hắn đã bắt đầu làm thủ tục đi du học cho tôi rồi. Tôi đề nghị đi theo quốc gia. Tại sao? Bởi vì tôi đang yêu. Chúng ta sẽ đi du học cùng nhau. Bố tôi tức giận vì con lợn của nhà nào ăn bắp cải nhà tôi. Tôi thì thầm Tống Hà. Xác định là Tống Hà của tập đoàn Tống Thị, bố tôi lập tức đổi giọng. Sao bạn lại làm loạn bắp cải của người ta? Ngày Tống Hà đến thăm, bố tôi mặc bộ đồ và xịt keo xịt tóc. Kết quả là vài ly rượu, ngay lập tức thể hiện màu sắc thực sự. Kéo Tống Hà nhổ nước đắng. Nói về những khó khăn của anh ấy trong những năm qua, mẹ tôi không thể kéo được. Cuối cùng, bố tôi nằm trên bàn mơ hồ nói lớn. Theo tôi chịu khổ, đối xử tốt với con bé, đầu mũi tôi hơi chua. Tình yêu là thường cảm thấy nợ nần. Thực ra hôm đó ở trung tâm mua sắm, tôi còn có một câu chưa nói. Bố tôi lén lau nước mắt. Không chỉ tôi nhớ, bố cũng nhớ. Ngày hôm sau trả nợ, hắn đi tới cửa hàng, mua cho tôi và mẹ tôi rất nhiều quần áo đẹp. Và mua cho tôi một con búp bê Barbie xinh đẹp. Gia đình tôi là gia đình tốt nhất trên đời. Khi góc nhìn rất nhỏ, tôi đã nhận thấy bầu không khí gia đình tôi khác với những người khác, so với tiếng cười của người khác. Sự dịu dàng giữa bố mẹ tôi như những người xa lạ. Tệ hơn cả mối quan hệ của người lạ. Họ ghét nhau, những người bên cạnh đổi hết đợt này đến đợt khác, giống như đang đấu tranh với nhau. Lớn lên cùng tôi hiểu rồi, đó là một cuộc hôn nhân. Bởi vì bị gia đình của nhau ép buộc kết hôn, sau khi sinh ra tôi đã bắt đầu ngoại tình. Vì trả thù, họ sẽ mang tình yêu mới về nhà, sau đó gian lận trong phòng ngủ của họ. Mối quan hệ biến dạng, bầu không khí ngột ngạt khiến tôi càng thêm im lặng. Tự ti, giống như một miếng thịt thối giữa trên người tôi, tra tấn tôi như không thể cắt đứt. Bởi vì tôi là người thừa kế duy nhất của hai gia đình, ngoại trừ mỗi ngày cần học tất cả các loại khóa học phức tạp, cuộc sống khá tốt. Giữa bố và mẹ cũng duy trì sự cân bằng tinh tế. Sự cân bằng này đã bị phá vỡ khi tôi 6 tuổi. Mẹ đi tìm mối tình đầu, bị tai nạn trên máy bay đi Angola, không may chết. Bố tôi không thể chờ đợi, kết hôn với mối tình đầu của anh ấy, và mối tình đầu của anh ấy, mẹ kế của tôi, một con quỷ hoàn toàn. Bố tôi cưới cô ấy, nhưng bên ngoài vẫn tiếp tục kiểm tra. Hắn đã mua chuộc người hầu của gia đình, tra tấn tôi không dấu vết. Hắn có một chiếc nhẫn bạc, trên bề mặt là hoa hồng nhưng rẽ phải một vòng, sẽ lộ ra kim bạc giấu bên trong. Mỗi khi bố tôi không về nhà vào ban đêm, hắn sẽ lấy chiếc nhẫn ra, đâm kim vào đầu ngón tay tôi. Đau lắm, rất đau. Tôi đã phản kháng, nói với bố rồi, nhưng không ai tin tôi. Cuối cùng khi 7 tuổi, tôi không thể chịu nổi, lén ra ngoài. Vừa ra khỏi hang sói liền vào hang hổ, tôi bị bọn buôn người bán. Đó là nơi tôi gặp Diệp Linh. Lúc đó cô ấy vẫn còn rất gầy, cô bé da đen. Nhưng trong một đám trẻ con đang khóc, cô ấy trông rất chói lọi, tối và phát sáng như một cột bóng than đang cháy. Hắn cố chống cự chạy trốn, nhưng bị bọn buôn người đánh đập. Hắn vẫn không bỏ cuộc. Một lần buổi trưa, hắn thấy bọn buôn người đau bụng đi vệ sinh, nhân cơ hội muốn chạy trốn. Tôi mở mắt nhìn hắn. Hắn rít lên một tiếng nói đừng lên tiếng.
Chúng ta cùng nhau chạy trốn. Chúng tôi chạy theo gió bắc gào thét, đầy mồ hôi. Ngay khi chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi sẽ thành công, một chiếc xe tải lao ra. Chúng tôi mất rất nhiều máu vào ngày bị đâm. Trước khi hôn mê, hắn nói, nhớ gọi cho chú cảnh sát. Thức dậy một lần nữa là màu trắng chói mắt. Cô bé đó đã mất tích từ lâu rồi. Tôi được ông nội bảo vệ. Là người thừa kế duy nhất bị bắt cóc. Thật khó để không khiến người ta nghi ngờ có bí ẩn khác đằng sau. Ngay sau đó mẹ kế bị phát hiện. Với tất cả những thứ cặn bã mà hắn đã làm trước đây, ông nội rất tức giận, đưa mẹ kế vào tù. Và cô bé đó, tôi trìu mến gọi cô ấy là Tiểu Than Cầu, cũng chìm trong biển người. Sau đó mọi thứ đều bình lặng. Tôi được đón về phía ông nội, nhận giáo dục di truyền, học cách trở thành người thừa kế. Tôi từng chút xóa bỏ bản thân từng yếu đuối, dùng nụ cười để che giấu sự lạnh lùng trong xương. Nhưng rồi người nhà giàu của tôi xuất hiện. Lúc đầu nhận thấy là bởi vì tôi luôn mất đi một cách khó hiểu. Một thời gian ký ức, cơ thể tôi đã làm gì trong thời gian đó, tôi không có ấn tượng gì cả. Lần kỳ lạ nhất là khi tôi ghét sự giả dối của gia đình. Chụp ảnh gia đình 3 người chúng tôi đến công viên giải trí cắt nhỏ và ném vào thùng rác. Sáng hôm sau, các bức ảnh được dán lại với nhau bằng băng keo trong suốt. Khâu nối được đặt hoàn toàn trên bàn làm việc. Tôi lên mạng tra cứu thông tin, xác định bản thân phải là nhân cách chia rẽ. Tôi rất ghét tính cách giàu có của tôi, hắn hẳn là cái gọi là mặt khác của tôi. Hoặc giống tôi hơn khi còn nhỏ. Nhút nhát và khiêm tốn, mong muốn tình cảm ảo tưởng. Mong có một gia đình hòa thuận. Đáng tiếc bây giờ tôi căn bản không còn những thứ này. Giữa người với người, chỉ là bị lợi ích ràng buộc với nhau. Người thừa kế hoàn hảo không tốt. Ông nội đã nuôi dưỡng sản phẩm thất bại như bố. Vì vậy, đặt tất cả hy vọng vào tôi. Tôi phải hoàn hảo trong mọi thứ. Giành chiến thắng đầu tiên, áp lực nặng nề đè nặng tôi không thở nổi. Bất cứ khi nào tôi căng thẳng quá nhiều, khi muốn tự hại hoặc tự tử, tính cách giàu có sẽ thay thế tôi kiểm soát cơ thể. Đây được gọi là cơ chế tự bảo vệ. Cũng may bình thường người giàu sẽ không ra ngoài gây rối. Nhưng sau khi gặp Diệp Linh thì đã thay đổi. Diệp Linh vừa xuất hiện, tôi nhận ra mặt dây chuyền ngọc trên ngực cô ta, giống hệt như Tiểu Than Cầu. Tôi ghét có người ngồi cùng bàn với tôi, bởi vì quá gần, rất có thể sẽ khám phá ra bí mật của tính cách kép của tôi. Nhưng tôi không ghét Diệp Linh. Tôi lập tức phái người đi kiểm tra kinh nghiệm mấy năm nay của cô ta. Đúng như tôi mong đợi. Tôi đã bịa ra một cái cớ để tiếp cận cô ta. Cô ấy rất khác so với năm đó, màu trắng và đẹp. Nhưng tôi không ngờ, nhà giàu lại thích hắn trước. Nhìn miếng dán trên tay, tôi chợt nghĩ ra một vụ giết người tuyệt vời. Phương pháp giàu nhân cách, để Diệp Linh thích tôi, không ngừng đàn áp nhân cách giàu có, làm cho anh ta cảm thấy sự tồn tại của mình không có ý nghĩa gì, như vậy hoàn toàn biến mất. Học cách nói chuyện với người khác, chấp nhận bản thân từ bên trong, học cách hòa giải. Đùa à, tôi sẽ giết anh ta. Thân thể của tôi chỉ có thể do tôi làm chủ. Nhưng người giàu dần mất kiểm soát. Nhận được sự đồng cảm của Diệp Linh thông qua việc tự đưa thẻ ngân hàng cho cô ta, thậm chí còn cố gắng tranh giành quyền thống trị cơ thể với tôi. Cuộc nói chuyện của Diệp Linh khiến tôi nhận ra, có lẽ ngay từ đầu, nhà giàu của tôi ở đây để bảo vệ tôi. Hắn chưa bao giờ đối lập với tôi, mà là bản thân bị tôi bỏ quên trong sâu thẳm. Trong vô số khoảnh khắc muốn rời khỏi thế giới bẩn thỉu này, là anh ấy hay là tôi vẫn còn ham muốn. Có lẽ chúng ta nên hợp nhất thành một. Toàn văn xong cái tiếp theo thú vị hơn.